Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách luộc gà rất mới, không cần dùng nước, cũng không cần ủ muối hay là sợ hư nồi luôn. Cái chúng ta cần chỉ là một cái nồi cơm điện bình thường thôi. Luộc cách này, gà sẽ giữ nguyên được vị thơm ngọt vốn có, chín mềm lại không hề bị khô. Gà thấm gia vị, chấm cùng công thức nước chấm chua cay mặn ngọt nữa thì bao ngon luôn. Nào chúng ta cùng làm ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ chuẩn bị những nguyên liệu này trước. Cắt nhỏ một củ hành tím, lá chanh này thì mình cắt sợi ra nha. Một phần mình sẽ cho vào muối ướp gà, một phần mình sẽ cho vào muối để chấm gà. Ớt thì mình dùng 2 trái cắt lát ra. Nếu không ăn được cay thì bạn bỏ qua ha. Ướp ớt ngoài da gà sẽ có một chút vị the the nhẹ thôi. Sả thì mình cắt làm đôi và đập dập. Hành tây thì mình cắt dày khoảng 2 cm như thế này, để lát nữa mình lót dưới đáy cho gà thơm và không bị cháy ha. Bây giờ mình pha gia vị để ướp gà. Cho vào cối 1 muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột nghệ, 1 muỗng rưỡi cà phê tiêu. Cho hành tím và ớt vào. Bạn nào không ăn cay được thì mình bỏ qua ớt nha. Thêm một ít lá chanh và thêm 1 muỗng canh dầu ăn. Giã nhuyễn tất cả ra nha các bạn, để hành tím và ớt nó hòa vào với phần gia vị luôn. Đây là hỗn hợp muối để ướp gà của mình đây các bạn. Bây giờ mình bắt đầu đi ướp gà ha. Đây là con gà mình mua ở Costco. Con gà này khá là mập nha các bạn. Nếu mình dùng gà ta sẽ ngon hơn rất là nhiều đó. Nhưng chỗ mình sống chỉ mua được gà như thế này thôi. Con gà này nặng 2,2 kg. Mình đã rửa sạch với muối, chà da gà bằng gừng và rượu để bán đi mùi tanh. Bây giờ mình ướp gà luôn nè. Dùng hỗn hợp vừa pha lúc nãy đó, mình massage thật đều lên da gà để gà ngấm đều gia vị. Phần bụng gà thì mình cũng làm tương tự luôn nè. Gà này mình để nguyên con luôn, không xẻ bụng nha. Các bạn nhớ làm massage gia vị ở trong bụng gà luôn nha. Dùng vài cái tăm nhọn đó, mình xăm đều bên ngoài da gà để gà được thấm gia vị hơn ha. Sau khi đã áo đều gia vị, mình ướp gà trong khoảng 30 phút đến 1 tiếng để gà thấm nha. Hôm nay mình sẽ hấp gà bằng nồi cơm điện, đặc biệt là không cần một chút nước nào để hấp gà đâu các bạn. Đầu tiên thì mình lót dưới đáy nồi một ít sả cay và vài lát hành tây để khi nấu gà không bị cháy. Nhét cái phần sả cay còn lại, rau răm vào bụng gà cho thơm nè. Và cho gà vào trong nồi cơm điện. Nồi của mình hơi nhỏ nhưng may mắn là vẫn vừa với con gà mập này đó. Cuối cùng thì mình xé vài cái lá chanh và thêm vài lá rau răm nữa, rắc lên mặt cho thơm hơn nha. Rưới thêm 1 muỗng canh nước mắm nữa là mình bấm nút nấu được rồi đó. Bấm nút nấu giống như mình nấu cơm bình thường đó. Chế độ này nấu trong vòng 56 phút. Nồi cơm điện của mình là nồi cao tầng, các bạn dùng nồi cơm điện bình thường cũng được. Nếu nồi nhảy từ chế độ nấu sang chế độ giữ ấm thì các bạn lại bấm tiếp về nấu ha. Miễn sao chế độ nấu khoảng 1 tiếng là gà chín rồi nha. Trong lúc chờ đợi thì mình pha nước chấm gà luôn. Cho vào cối 1 muỗng cà phê muối, 3 muỗng cà phê đường, 3 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê tiêu, một ít lá chanh, một ít ớt,
ớt thì tùy theo độ ăn cay của các bạn ha. Và mình đâm nhuyễn để các gia vị nó hòa quyện vào với nhau nha. Cuối cùng thì mình cho vào đây 1 muỗng canh sữa đặc. Và 2 muỗng canh nước cốt chanh. Khuấy đều cho tan ra ha. Cho nước chấm ra chén nè. Vậy là mình đã có phần nước sốt chấm gà sền sệt, thơm thơm, rất ngon rồi nè các bạn. Trở lại với nồi hấp gà. Các bạn xem, mình không hề cho nước nhưng lượng nước bốc hơi lên rất nhiều luôn nè. Nước ngọt ở trong con gà sẽ tự ra làm thịt chín, gà sẽ chín ngọt thịt. Chất dinh dưỡng lẫn vị ngọt trong gà đều không bị tan ra trong nước luộc. Sau 56 phút nấu, nồi báo hiệu kết thúc rồi thì mình mở ra xem thử nha. Wow, nóng hổi, thơm quá các bạn ơi. Dùng cây xiên thử vào phần thịt dày nhất của gà. Nếu không thấy ra nước hồng nữa là gà đã chín rồi đó. Con gà chảy ra khá nhiều nước. Mình chắc ra và có thể dùng nước này nấu cơm gà ngon lắm đó các bạn. Mình lấy gà ra nè. Mình úp gà ra đĩa luôn nè. Nóng lắm nên các bạn cẩn thận khi lấy ra ha. Ăn kèm với rau sống và nước chấm ha. Gà nguyên con rất thơm và hấp dẫn luôn đó. Đặc biệt phần thịt bên trong chín sâu mà vẫn giữ được vị ngon ngọt. Thịt mềm và đặc biệt rất là thơm nha. Mình xé cái đùi gà này và chấm với nước chấm vừa pha lúc nãy đó. Các bạn thấy hấp dẫn chưa nè? Phải nói là khác hẳn với luộc gà truyền thống luôn. Chất ngọt, chất dinh dưỡng, mùi hương gần như được giữ lại toàn bộ, thấm ngược lại vào thịt gà. Cách này lại đỡ cực khi phải ngồi canh nồi gà nữa đó các bạn. Chỉ cần bấm nút chờ đợi và thưởng thức thôi. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng làm các bạn nhé. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.